Ngày xưa, tại vương quốc Kapilavastu thanh bình, vua Tịnh Phạn và hoàng hậu Maya trị vì trong sự kính yêu của thần dân. Họ là những người nhân từ, hiền đức, nhưng có một nỗi niềm đau đáu trong lòng, đã lâu mà họ vẫn chưa có con. Cả vương quốc mong mỏi một người thừa kế để tiếp nối ngôi báu. Rồi một đêm, một sự kiện kỳ diệu đã xảy ra. Hoàng hậu Maya, sau khi dành cả ngày làm lễ cầu nguyện tại ngôi đền thiêng, đã trở về cung và chìm vào giấc ngủ. Trong giấc mơ, bà thấy mình được đưa lên thiên giới, nơi ánh sáng rực rỡ như ngàn ngôi sao. Bà thấy một con voi trắng 6 ngà tuyệt đẹp từ trời cao bay xuống, tiến đến gần và nhẹ nhàng đi vào bên hông phải của mình. Con voi mang theo một bông sen, tượng trưng cho sự tinh khiết và giác ngộ. Khi tỉnh dậy, hoàng hậu cảm thấy trong lòng tràn đầy an lành và hạnh phúc. Bà kể lại giấc mơ này cho vua Tịnh Phạn và các vị hiền triết trong triều. Các nhà tiên tri lập tức đến, xem xét điềm báo. Họ tuyên bố: Hoàng hậu đã thụ thai một đấng vĩ đại. Đứa trẻ này không phải là người thường, mà sẽ là một bậc thánh nhân. Nếu ở lại cung điện, ngài sẽ trở thành một vị vua vĩ đại cai trị thế gian. Nhưng nếu rời bỏ cuộc sống hoàng gia, ngài sẽ trở thành một bậc giác ngộ, dẫn dắt nhân loại đến con đường giải thoát. Tin vui lan truyền khắp vương quốc, mọi người chúc tụng và tổ chức lễ hội. Hoàng hậu Maya từ đó sống trong sự bảo vệ và chăm sóc chu đáo. Những điềm lành báo trước sự ra đời của một bậc thánh nhân. Trong suốt thời gian mang thai, hoàng hậu luôn cảm nhận được một nguồn năng lượng đặc biệt. Khi bà đi qua đâu, cỏ cây dường như xanh tươi hơn, chim muông cất tiếng hót vui mừng, và người dân cảm nhận được sự bình an lạ thường. Với tâm hồn thanh thản, hoàng hậu Maya hướng đến ngày mà đứa con của mình chào đời, không biết rằng đứa trẻ ấy sẽ thay đổi vận mệnh của cả nhân loại. Thời gian trôi qua, đến gần ngày hoàng hậu Maya hạ sinh, bà có một giấc mơ lạ. Bà thấy mình được các tiên nữ dìu đến vườn Lâm Tỳ Ni, Lumbini. Một khu vườn tươi đẹp với hoa thơm cỏ lạ, nơi những ngọn gió mát lành thổi qua và tiếng chim hót trong trẻo vang xa. Cảm giác yên bình ấy khiến bà tin rằng đó chính là nơi lý tưởng để đón đứa con yêu quý của mình chào đời. Khi cảm thấy thời khắc hạ sinh đã đến, hoàng hậu xin phép vua Tịnh Phạn rời cung, cùng đoàn tùy tùng đi đến vườn Lâm Tỳ Ni. Đây là một phong tục truyền thống của thời bấy giờ, người phụ nữ trở về quê mẹ để sinh con. Ngày hôm đó, bầu trời sáng rực, ánh nắng như chan hòa với lòng người. Vườn Lâm Tỳ Ni, với hàng trăm loài hoa nở rộ, tỏa hương ngào ngạt, như đã sẵn sàng để chào đón một sự kiện kỳ diệu. Khi hoàng hậu Maya tựa tay vào cành cây sa la đang nở hoa, trong khoảnh khắc ấy, bà hạ sinh một cậu bé đặc biệt. Đứa trẻ vừa chào đời không khóc như bao trẻ sơ sinh khác, mà toàn thân tỏa sáng, gương mặt bình thản và đôi mắt như nhìn thấu vạn vật. Điều kỳ diệu nhất là ngay sau khi sinh ra, cậu bé bước đi 7 bước trên mặt đất. Mỗi bước chân của ngài, một đóa sen nở rộ dưới chân. Đến bước thứ 7, ngài đứng lại, chỉ tay lên trời, một tay chỉ xuống đất, và tuyên bố: Thiên thượng thiên hạ, duy ngã độc tôn. Đời này là đời cuối cùng, ta sinh ra để dẫn dắt nhân loại thoát khỏi khổ đau. Lúc thái tử ra đời, trời đất dường như truyền mình. Bầu trời sáng rực, những cơn mưa hoa rơi từ trên cao, chim muông hòa ca, và một mùi hương kỳ diệu lan tỏa khắp không gian. Ở các vương quốc lân cận, nhiều người chứng kiến điềm lành xuất hiện, dòng sông trở nên trong vắt, cây cối đâm chồi nảy lộc, và mọi người cảm nhận được một niềm hân hoan khó tả. Vua Tịnh Phạn hạnh phúc không nói nên lời khi nghe tin hoàng hậu đã sinh hạ một đứa con trai. Các nhà tiên tri được mời đến để xem xét và tiên đoán về tương lai của đứa trẻ. Một vị hiền triết lớn tuổi tên là A Tư Đà, Asita, đã rơi nước mắt khi nhìn thấy thái tử. Khi được hỏi, ông giải thích: Đứa trẻ này sẽ không phải là một vị vua bình thường. Ngài sẽ từ bỏ mọi vinh hoa để trở thành một bậc giác ngộ, cứu độ thế gian. Ta rơi nước mắt vì đã già yếu, không thể sống đến ngày chứng kiến ngài thuyết pháp. Vua và hoàng hậu đặt tên cho đứa trẻ là Tất Đạt Đa, Siddhartha, nghĩa là người hoàn thành mọi ước nguyện. Bạn cảm thấy hành trình chào đời của Đức Phật thế nào? Hãy like nếu bạn thấy câu chuyện kỳ diệu này truyền cảm hứng, share để lan tỏa thông điệp thiêng liêng, và follow subscribe để tiếp tục khám phá hành trình vĩ đại của Đức Phật Thích Ca.
Sau khi Thái tử Tất Đạt Đa chào đời, cả vương quốc Kapilavastu tràn ngập niềm vui. Vua Tịnh Phạn quyết tâm dành cho con trai một cuộc sống đầy đủ và trọn vẹn nhất. Ông muốn bảo vệ con khỏi mọi đau khổ và giúp Thái tử kế thừa ngôi báu, trở thành một vị vua vĩ đại như lời tiên tri. Từ nhỏ, Thái tử đã được nuôi dưỡng trong cung điện tráng lệ, nơi mọi điều kiện tốt nhất đều được chuẩn bị cho ngài. Vua Tịnh Phạn cho xây dựng 3 cung điện riêng biệt, mỗi cung phù hợp với một mùa, mùa đông, mùa hè và mùa mưa. Mỗi cung đều được trang trí lộng lẫy, với vườn hoa, hồ sen và những thảm lụa quý giá. Thái tử không bao giờ thiếu bất cứ thứ gì. Ngài có vô số người hầu kẻ hạ, các thầy giáo giỏi nhất và được học mọi lĩnh vực từ tri thức, võ thuật, nghệ thuật cho đến chính trị. Tuy còn nhỏ, Thái tử đã bộc lộ trí tuệ và sự nhạy bén vượt trội. Ngài học mọi thứ rất nhanh và luôn khiến các thầy giáo phải ngạc nhiên. Về võ thuật, ngài giỏi cả kiếm thuật, cưỡi ngựa và bắn cung. Một câu chuyện nổi tiếng kể rằng, khi các hoàng tử thi bắn cung, Thái tử chỉ bắn một mũi tên đã trúng hồng tâm, vượt xa mọi đối thủ. Về tri thức, ngài không chỉ xuất sắc trong các môn học, mà còn luôn đặt ra những câu hỏi sâu sắc về cuộc sống. Điều này khiến các thầy dạy nhiều lần bối rối. Sự trầm lặng và lòng trắc ẩn khác thường. Mặc dù sống trong sự xa hoa, Thái tử Tất Đạt Đa không bị cuốn vào những thú vui hoàng gia. Ngài luôn toát lên vẻ điềm tĩnh và một trái tim nhân ái. Một lần, khi còn là cậu bé, ngài chứng kiến một con chim bị thương vì tên bắn của người anh họ Đề Bà Đạt Đa, Devadatta. Thái tử liền cứu chữa cho con chim, bất chấp tranh cãi với Đề Bà Đạt Đa về quyền sở hữu con chim. Ngài nói, sự sống thuộc về người bảo vệ, không phải kẻ hủy diệt. Vua Tịnh Phạn, vì lo lắng cho tương lai của con trai, đã cố gắng ngăn Thái tử tiếp xúc với bất kỳ điều gì có thể khiến ngài suy nghĩ về nỗi khổ của cuộc đời. Trong cung điện, chỉ có âm nhạc vui tươi, hoa tươi rực rỡ và những bữa tiệc xa hoa. Vua không cho phép Thái tử rời khỏi hoàng cung hay tiếp xúc với người bệnh, người già hay cái chết. Khi Thái tử trưởng thành, vua Tịnh Phạn sắp đặt hôn sự cho ngài với công chúa Jarudala, Iasothara, một người con gái xinh đẹp và thông minh. Hôn nhân giúp củng cố vị trí của Thái tử trong triều đình và mang đến một niềm vui mới trong cuộc sống của ngài. Cả hai sớm có một người con trai tên là La Hầu La, Rahula, người thừa kế tương lai của triều đại. Mặc dù được yêu thương hết mực và sống trong nhung lụa, sâu thẳm trong lòng, Thái tử Tất Đạt Đa vẫn cảm nhận được một sự trống vắng. Dù chưa từng tiếp xúc với nỗi đau, ngài cảm thấy có điều gì đó không trọn vẹn, như thể cuộc sống xa hoa này chỉ là một phần của thực tại. Ngài thường trầm tư trong những khu vườn, ngắm nhìn trời cao và tự hỏi. Tại sao ta lại cảm thấy như vậy? Cuộc sống này có thực sự là tất cả, hay còn điều gì lớn lao hơn đang chờ ta khám phá? Thái tử Tất Đạt Đa đã sống trọn vẹn những ngày tháng êm ấm trong cung điện, với sự yêu thương của gia đình và cuộc sống xa hoa không thiếu bất cứ điều gì. Nhưng dường như trong sâu thẳm tâm hồn, ngài luôn cảm thấy có điều gì đó bất ổn. Ngài nhận ra rằng cuộc sống này không thể mãi là sự bình yên và hạnh phúc như vẻ ngoài của nó. Một ngày kia, khi đã 29 tuổi, Thái tử xin vua cha cho phép mình được ra ngoài cung điện để khám phá vương quốc. Vua Tịnh Phạn ban đầu do dự, nhưng vì muốn làm hài lòng con trai, ông đồng ý với điều kiện rằng đoàn tùy tùng phải chuẩn bị kỹ lưỡng và mọi thứ bất hạnh phải được che giấu khỏi mắt Thái tử. Tuy nhiên, ngay trong lần đầu tiên ra ngoài, Thái tử đã thấy những cảnh tượng làm đảo lộn toàn bộ thế giới quan của ngài. Ngài nhìn thấy một ông lão lưng còng, tóc bạc phơ, run rẩy bước từng bước khó nhọc. Thái tử quay sang hỏi người đánh xe. Người kia sao trông kỳ lạ như vậy? Vì sao ông ấy không còn mạnh khỏe? Thưa Thái tử, ai rồi cũng sẽ già, không ai tránh khỏi điều đó. Ngài trầm ngâm, lòng bỗng dâng lên một nỗi buồn sâu sắc. Trong chuyến đi tiếp theo, ngài bắt gặp một người đàn ông đang quằn quại trong cơn đau, thân thể gầy yếu, sắc mặt nhợt nhạt. Ngài hỏi, vì sao người này trông khổ sở đến thế? Người đánh xe trả lời, thưa Thái tử, đó là bệnh tật, ai cũng có thể bị ốm đau, không phân biệt giàu hay nghèo. Ngài lặng im, cảm nhận được sự bất toàn trong cuộc sống. Chuyến đi thứ 3, Thái tử chứng kiến một đám tang.
một thi thể được khiêng trên cáng, người thân đi sau khóc lóc thảm thiết. Ngài thắc mắc. Người kia tại sao lại bất động? Điều gì đã xảy ra với ông ấy? Người đánh xe đáp. Thưa thái tử, đó là cái chết. Ai sinh ra cũng phải đi đến điểm cuối cùng này. Thái tử cảm thấy như có một ngọn núi lớn đè lên lòng mình. Trong lần ra ngoài cuối cùng, thái tử gặp một vị tu sĩ khoác áo cà sa, gương mặt sáng ngời, dáng điềm tĩnh. Ngài hỏi. Người này là ai? Tại sao trông ông ấy thanh thản đến vậy? Người đánh xe trả lời. Thưa thái tử, đây là một người tu khổ hạnh. Ông từ bỏ mọi dục vọng, tìm kiếm con đường thoát khỏi đau khổ của cuộc đời. Lần đầu tiên, trong lòng thái tử lóe lên một tia hy vọng. Có lẽ, còn một con đường khác để vượt qua nỗi khổ đau này. Sau những chuyến đi ấy, tâm trí thái tử không thể nào yên ổn. Dù sống giữa cung vàng điện ngọc, ngài vẫn không thể thoát khỏi ý nghĩ về sự già, bệnh, chết và những đau khổ mà con người phải đối mặt. Ngài hiểu rằng, cuộc sống xa hoa không phải là lời giải. Một đêm, trong khi mọi người đang say ngủ, thái tử đứng lặng trước giường của vợ mình, công chúa Gia Du Đà La, và đứa con trai nhỏ La Hầu La. Ngài biết mình phải ra đi để tìm chân lý, dù điều này khiến ngài đau lòng. Ngài gọi người đánh xe trung thành Channa, cưỡi ngựa kiền chắc, Kanthaka, vượt qua cổng thành trong ánh trăng. Khi đi qua cánh cổng cuối cùng, ngài quay đầu nhìn lại cung điện lần cuối, như một lời tạm biệt với tất cả những gì thân thuộc. Đến bờ sông Anoma, ngài xuống ngựa, cắt tóc, trao bộ y hoàng gia cho Channa và khoác lên mình bộ áo của một người tu sĩ. Ngài thề rằng, ta sẽ không quay lại khi chưa tìm ra con đường dẫn đến giải thoát. Từ đó, thái tử Tất Đạt Đa bắt đầu cuộc đời lang thang, từ bỏ mọi danh vọng và của cải. Ngài bước chân vào một thế giới mới, nơi chỉ có sự tìm kiếm chân lý và ý chí không gì lay truyền nổi. Rời bỏ hoàng cung xa hoa, thái tử Tất Đạt Đa bắt đầu hành trình đi tìm chân lý. Ngài mang theo niềm tin mãnh liệt rằng có một con đường thoát khỏi nỗi khổ đau của kiếp người. Đó không phải là sự hưởng thụ vật chất hay quyền lực, mà là sự giác ngộ từ nội tâm. Thái tử tìm đến các vị đạo sư nổi tiếng thời bấy giờ để học hỏi. Đầu tiên, ngài học với đạo sư Alara Kalama, người dạy về thiền định sâu sắc để đạt đến cảnh giới vô sắc. Ngài nhanh chóng đạt được những thành tựu như thầy, nhưng nhận ra rằng điều này vẫn không giải thoát con người khỏi khổ đau. Tiếp đó, ngài học với Udaka Ramaputta, người dạy cách đạt đến cảnh giới phi tưởng xứ. Tuy nhiên, ngài nhận thấy đây cũng chỉ là trạng thái tạm thời, không dẫn đến sự giác ngộ hoàn toàn. Thái tử quyết định tự mình tìm con đường khác. Ngài cùng 5 người bạn đồng tu đi vào rừng Uruvela, nay là Bodh Gaya, Ấn Độ, bắt đầu một giai đoạn khổ hạnh khắc nghiệt. Ngài thực hành khổ hạnh bằng cách nhịn ăn trong nhiều ngày, chỉ sống bằng một vài hạt mè hoặc hạt lúa mỗi ngày. Tự ép xác trong những tư thế đau đớn, chịu đựng cái nóng thiêu đốt hay cái lạnh cắt da thịt. Thân thể ngài gầy gò đến mức chỉ còn da bọc xương, hơi thở yếu ớt, nhưng tâm trí ngài vẫn không đạt được chân lý. Ngài nhận ra rằng, dù cực đoan đến đâu, khổ hạnh cũng không phải là con đường dẫn đến giác ngộ. Một ngày, khi đang ngồi dưới bóng cây, ngài nhớ lại khoảnh khắc thời thơ ấu khi mình ngồi dưới gốc cây mận và đạt được trạng thái thiền định tự nhiên. Ngài nhận ra rằng giác ngộ có thể đạt được bằng con đường trung đạo, không quá hưởng thụ cũng không quá ép xác. Ngài chấm dứt việc tu khổ hạnh, ăn uống trở lại để phục hồi sức khỏe. Điều này khiến 5 người bạn đồng tu bỏ đi, cho rằng ngài đã từ bỏ lý tưởng, nhưng thái tử không nản lòng. Ngài đến dưới một cây bồ đề lớn, Ficus religiosa, phát nguyện. Dù thân này có tan nát, ta cũng không rời chỗ này nếu chưa tìm ra chân lý giải thoát. Ngài ngồi thiền dưới cội bồ đề trong nhiều ngày, trải qua những thử thách lớn lao. Mara, biểu tượng của dục vọng và sợ hãi, mang đến những hình ảnh mê hoặc và đáng sợ nhằm phá vỡ định lực của ngài. Mara gửi những thiếu nữ xinh đẹp để làm ngài xao động, nhưng ngài giữ tâm thanh tịnh. Mara gieo rắc nỗi sợ bằng những hình ảnh đáng sợ, nhưng ngài không hề dao động. Cuối cùng, Mara thất bại, và ngài đạt được chiến thắng trước nội tâm của chính mình. Trong đêm đó, qua 3 giai đoạn thiền định sâu sắc, thái tử đạt được giác ngộ hoàn toàn.
Canh 1, Ngài nhận ra chu kỳ luân hồi của chúng sinh qua vô số kiếp, túc mạng minh. Canh 2, Ngài hiểu rõ luật nhân quả nghiệp báo, thiên nhãn minh. Canh 3, Ngài nhận ra nguyên nhân và cách chấm dứt khổ đau, lậu tận minh. Khi ánh sáng bình minh ló dạng, Thái tử trở thành Đức Phật Thích Ca Mâu Ni, người giác ngộ. Sau khi giác ngộ, Đức Phật nhận ra 4 chân lý căn bản, gọi là tứ diệu đế. Khổ đế, cuộc đời đầy khổ đau, sinh, lão, bệnh, tử, chia lìa, tham muốn không được thỏa mãn. Tập đế, nguyên nhân của khổ đau là tham ái, dục vọng và vô minh. Diệt đế, có thể chấm dứt khổ đau bằng cách loại bỏ tham ái và vô minh. Đạo đế, con đường dẫn đến chấm dứt khổ đau là bát chính đạo. Đức Phật chỉ ra 8 yếu tố cần thiết để giải thoát, gọi là bát chính đạo. Chính kiến, hiểu đúng về tứ diệu đế và thực tại. Chính tư duy, suy nghĩ thiện lành, không hại mình và người. Chính ngữ, lời nói chân thật, tử tế, không nói dối hay ác ý. Chính nghiệp, hành động đúng đắn, không sát sinh, trộm cắp, tà dâm. Chính mạng, kiếm sống bằng nghề chân chính, không làm hại chúng sinh. Chính tinh tấn, nỗ lực tu tập, tránh ác, làm lành. Chính niệm, giữ ý thức tỉnh giác về thân, tâm và thế giới xung quanh. Chính định, tập trung thiền định để thanh lọc tâm trí. Từ đây, Đức Phật bắt đầu sứ mệnh truyền bá chân lý này đến khắp nơi, giúp con người vượt qua khổ đau và tìm thấy sự bình an nội tại. Sau khi đạt được sự giác ngộ dưới cội Bồ Đề, Đức Phật Thích Ca Mâu Ni đã quyết định thực hiện sứ mệnh vĩ đại của mình, truyền bá tứ diệu đế và con đường bát chính đạo để giúp chúng sinh thoát khỏi khổ đau. Ngài đã dành phần còn lại của cuộc đời mình để giảng dạy và chia sẻ con đường giác ngộ với tất cả mọi người. Sau khi giác ngộ, Đức Phật không vội vã truyền bá những giáo lý của mình. Ngài biết rằng không phải ai cũng sẵn sàng lắng nghe và hiểu được sâu sắc chân lý của sự giác ngộ. Đức Phật đã tìm đến 5 người bạn đồng tu cũ, những người đã cùng Ngài tu khổ hạnh tại rừng Uruvela. Ngài gặp lại họ tại vườn Nai, Deer Park ở Sanat, gần Benares, Varanasi. Lúc này, 5 người này vẫn đang tu khổ hạnh và cho rằng Đức Phật đã từ bỏ con đường giác ngộ. Tuy nhiên, khi Đức Phật xuất hiện trước mặt họ, họ nhận ra sự thay đổi rõ rệt trong Ngài. Thái tử Tất Đạt Đa này đã trở thành một người giác ngộ hoàn toàn, với vẻ mặt thanh thản và sự uyên thâm tỏa ra từ trong tâm hồn. Đức Phật đã bắt đầu giảng bài giảng đầu tiên trong đời, được gọi là chuyển pháp luân, Dhammachakra Pravatana, về tứ diệu đế và bát chính đạo. Tứ diệu đế là chân lý về khổ đau, nguyên nhân của khổ đau, sự chấm dứt khổ đau và con đường để giải thoát khỏi khổ đau. Bát chính đạo là con đường tu tập để vượt qua khổ đau, gồm những yếu tố như chính kiến, chính tư duy, chính ngữ, chính nghiệp, chính tinh tấn, chính niệm và chính định. Buổi giảng này đánh dấu sự bắt đầu của việc truyền bá chân lý của Đức Phật đến thế giới, và sau đó, 5 người bạn đồng tu cũng đạt được sự giác ngộ, trở thành những vị A-la-hán đầu tiên trong Phật giáo. Sau buổi giảng đầu tiên tại vườn Nai, Đức Phật tiếp tục hành trình giảng dạy và truyền bá giáo lý của mình khắp các vùng đất. Ngài đi đến các thành phố, làng mạc và gặp gỡ nhiều người thuộc đủ mọi tầng lớp xã hội, từ vua quan, quan lại, cho đến những người nghèo khổ và khất thực. Một trong những câu chuyện nổi tiếng trong hành trình của Đức Phật là khi Ngài gặp một người phụ nữ tên là Kisa Gotami, người đã mất con trai duy nhất. Bà đau đớn và tuyệt vọng đến mức tìm khắp nơi để xin một liều thuốc chữa con, nhưng không ai có thể giúp được bà. Khi nghe về Đức Phật, bà đến gặp Ngài và cầu xin Ngài cứu sống con mình. Đức Phật đã yêu cầu bà mang một hạt giống của gia đình nào chưa từng có người chết để bà có thể chế thuốc chữa con. Bà đi từ nhà này sang nhà khác, nhưng bà không tìm được gia đình nào như vậy, và từ đó bà hiểu được rằng cái chết là điều không thể tránh khỏi trong cuộc sống. Đức Phật giúp bà nhận thức được sự vô thường của đời người, từ đó bà buông bỏ đau khổ và đạt được sự giác ngộ. Đức Phật không chỉ giảng dạy về lý thuyết mà còn thực hành những giáo lý của mình trong cuộc sống hàng ngày. Ngài khuyến khích mọi người sống một đời sống đạm bạc, không tham cầu, không giận dữ và luôn giữ tâm trong sáng. Một trong những thành tựu quan trọng của Đức Phật trong suốt hành trình giảng dạy là việc thành lập tăng đoàn, Sangha, một cộng đồng các tu sĩ Phật giáo.
Ngài đã hướng dẫn những người tu hành, những người muốn đi theo con đường giác ngộ, tạo ra một cộng đồng vững mạnh để hỗ trợ nhau trong việc tu tập. Tăng đoàn được hình thành từ những người đầu tiên giác ngộ và là những người theo Phật, thực hành các giáo lý của Ngài. Tăng đoàn không phân biệt đẳng cấp hay giai cấp, tất cả đều bình đẳng trong con đường tu tập. Đức Phật khuyến khích mọi người sống giản dị, hòa hợp và luôn tuân theo bát chính đạo trong mọi hành động của mình. Ngài cũng khuyến khích việc tôn trọng giới luật, đó là những nguyên tắc sống đạo đức mà một người tu sĩ phải tuân theo để bảo vệ bản thân và người khác. Các giới luật này không chỉ là phương tiện để đạt đến giác ngộ mà còn giúp duy trì sự hòa bình và đoàn kết trong cộng đồng. Trong suốt cuộc đời, Đức Phật đã có rất nhiều cuộc trò chuyện và đối thoại với các vị vua, trí thức và những người tìm kiếm chân lý. Một trong những cuộc đối thoại nổi tiếng là với vua Bimbisara của Magadha. Vua Bimbisara đã hỏi Đức Phật về con đường dẫn đến hạnh phúc và giải thoát. Đức Phật đã trả lời rằng hạnh phúc không đến từ quyền lực hay tài sản, mà đến từ sự tu tập tâm hồn và sự giải thoát khỏi mọi tham dục, sân hận và si mê. Ngoài các cuộc trò chuyện với các vị vua và quý tộc, Đức Phật cũng thường xuyên giảng dạy cho những người nghèo khổ, bị xã hội coi thường. Ngài dạy rằng tất cả chúng sinh đều có tiềm năng giác ngộ, không phân biệt đẳng cấp hay nghề nghiệp. Một trong những học trò nổi tiếng của Đức Phật là anh cả Sariputta và Moggallana, những người xuất thân từ gia đình bình dân, nhưng nhờ sự tu tập, họ đã đạt được sự giác ngộ cao nhất. Sau hơn 40 năm giảng dạy và truyền bá giáo lý, Đức Phật cảm thấy rằng thời gian của mình đã đến. Ngài thông báo với các môn đệ rằng cuộc đời của Ngài sẽ kết thúc và Ngài sẽ nhập Niết Bàn, Nirvana, một trạng thái hoàn toàn giải thoát khỏi mọi khổ đau. Đức Phật đã nhập Niết Bàn tại Kuvinaga, khi Ngài ngồi giữa hai cây sa la, trong tư thế an tĩnh. Trước khi ra đi, Ngài dặn dò các môn đệ rằng hãy sống theo giáo lý của Ngài và đừng phụ thuộc vào Ngài mà phải tự mình tìm kiếm chân lý. Sau hơn 40 năm truyền bá giáo lý giác ngộ, Đức Phật Thích Ca Mâu Ni đã giảng dạy cho hàng nghìn người, giúp họ thoát khỏi khổ đau và tìm thấy con đường bình an trong cuộc sống. Ngài không chỉ là một người thầy vĩ đại, mà còn là tấm gương sống động về sự từ bi, trí tuệ và lòng kiên nhẫn. Tuy nhiên, như tất cả mọi người trong cõi đời này, cuối cùng, đến lúc Đức Phật cũng phải từ giã cõi đời để nhập vào Niết Bàn. Mặc dù đã trải qua một cuộc đời dài với rất nhiều thử thách và khó khăn, Đức Phật vẫn không ngừng chia sẻ những giáo lý quý báu của mình. Ngài đã đi qua nhiều vùng đất, gặp gỡ nhiều tầng lớp người, từ các vua chúa đến những người nghèo khổ, từ các bậc trí thức đến những người không biết chữ. Đức Phật dạy rằng mọi người, bất kể địa vị xã hội hay hoàn cảnh sống, đều có thể đạt được sự giác ngộ nếu họ thực hành đúng con đường đạo đức và giải thoát. Tuy nhiên, những năm cuối đời của Ngài không chỉ là những bài giảng, mà còn là những lời chia sẻ sâu sắc về sự vô thường của cuộc sống và về Niết Bàn, trạng thái tuyệt đối của sự giải thoát, không còn đau khổ, không còn sinh tử. Trong những năm cuối cùng, Đức Phật thường xuyên nói về sự vô thường của tất cả mọi thứ. Ngài khuyên các môn đệ rằng dù có sống lâu hay ngắn, điều quan trọng nhất là sống đúng đắn và không bị ràng buộc bởi những tham lam, sân hận hay si mê. Vào một buổi chiều mát mẻ tại Kuvinaga, Đức Phật cảm nhận được rằng thời gian của mình trên thế gian đã gần kết thúc. Ngài gọi các môn đệ lại và nói: tất cả chúng sinh đều phải chết, không ai có thể tránh khỏi cái chết. Các con hãy hiểu rằng, chính trong cái chết, chúng ta được giải thoát khỏi những khổ đau của cuộc sống vô thường này. Trước khi nhập Niết Bàn, Đức Phật cũng đã dặn dò các đệ tử rằng, dù Ngài không còn hiện hữu trong hình tướng, nhưng giáo lý của Ngài vẫn sẽ luôn tồn tại và giúp đỡ tất cả chúng sinh. Ngài khuyên mọi người phải tự mình tìm lấy con đường giác ngộ, không lệ thuộc vào bất kỳ ai. Hãy tự thắp đuốc lên mà đi, đừng để ai khác làm thay bạn. Con đường giác ngộ là con đường riêng của mỗi người. Đức Phật an tĩnh ngồi giữa hai cây sa la, một tư thế bình yên và thanh thản, từ từ nhập vào trạng thái Niết Bàn. Ngài ra đi trong niềm an tĩnh tuyệt đối, không còn khổ đau, không còn sinh tử. Môn đệ của Ngài, dù rất thương tiếc, nhưng cũng hiểu rằng đó chính là sự giải thoát trọn vẹn mà Ngài đã đạt được. Niết Bàn không phải là cái chết trong nghĩa thông thường, mà là sự giải thoát hoàn toàn khỏi mọi khổ đau, sự chấm dứt mọi ràng buộc của cuộc sống. Đức Phật đã chứng minh rằng, bằng con đường tu tập, mỗi người có thể thoát khỏi sinh tử luân hồi và đạt được sự bình an tuyệt đối.
Ngài đã để lại cho nhân loại một kho tàng vô giá là giáo lý Phật Đà, để chúng sinh có thể áp dụng vào cuộc sống hàng ngày và đi đến sự giác ngộ. Trong cuộc đời Đức Phật, mỗi bước đi đều là một bài học về sự từ bi, trí tuệ và đức hạnh. Ngài dạy rằng chân lý không phải là điều xa vời, mà là một con đường có thể đi được nếu chúng ta có đủ niềm tin, kiên nhẫn và lòng từ bi. Sau khi Đức Phật nhập Niết Bàn, giáo lý của Ngài tiếp tục lan rộng ra khắp thế giới. Tăng đoàn, cộng đồng những người theo Đức Phật, tiếp tục truyền bá và gìn giữ giáo lý của Ngài. Các đệ tử của Ngài đã đi khắp nơi để giảng dạy, làm sáng tỏ những giáo lý về sự giác ngộ, từ bi và trí tuệ. Các tu sĩ Phật giáo đã xây dựng các trung tâm học tập, nơi mọi người có thể học hỏi và thực hành con đường Phật Đà. Ngày nay, giáo lý của Đức Phật vẫn tiếp tục chiếu sáng trong cuộc sống của hàng triệu người trên khắp thế giới. Những giá trị về sự từ bi, lòng nhân ái, trí tuệ và sự giác ngộ tiếp tục là kim chỉ nam cho những ai đang tìm kiếm sự bình an trong cuộc sống. Câu chuyện về Đức Phật Thích Ca Mâu Ni đã mang đến cho bạn những bài học quý báu về cuộc sống, sự vô thường và con đường giác ngộ, phải không? Nếu bạn cảm thấy nội dung này ý nghĩa và hữu ích, đừng quên like video, share cho bạn bè để cùng lan tỏa những giá trị sống tốt đẹp này và subscribe kênh để tiếp tục theo dõi những câu chuyện ý nghĩa về cuộc sống và trí tuệ Phật giáo nhé. Hãy cùng chia sẻ tình yêu và sự bình an mà giáo lý Phật Đà mang lại đến với mọi người xung quanh bạn.